Xin chào các bạn trader. Trong phân tích kỹ thuật thì các cái mô hình giá là những cái mẫu hình mà chúng ta cần phải đặc biệt quan tâm. Đây là cái phần kiến thức quan trọng mà các trader lão luyện đã tích lũy và đưa ra. Nó cũng là một cái mảng kiến thức rất là kinh điển được nhiều người quan tâm. Trong video hôm nay chúng ta sẽ phân tích một cái dạng mô hình khá là thường gặp, đó là mô hình vai đầu vai, Head and Shoulder. Đây là mô hình đảo chiều cực kỳ mạnh, được hầu hết trader chuyên nghiệp tin dùng. Vấn đề khi sử dụng cái mô hình này đó là nhiều bạn nhận diện sai, vẽ neckline sai, vào lệnh sai, dẫn đến bỏ lỡ cơ hội giao dịch cực tốt. Trong video tôi sẽ giúp bạn hiểu mô hình này một cách chuẩn sách giáo khoa, nắm được cách giao dịch đúng và quan trọng nhất, biết cách tránh những bẫy giả mà thị trường thường gài. Nếu bạn đang muốn cải thiện kỹ năng phân tích thì video này là dành cho bạn. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu mô hình vai đầu vai là gì. Mô hình vai đầu vai nó là một cái mô hình đảo chiều từ tăng sang giảm. Cấu trúc của mô hình này thì nó gồm 3 đỉnh. Thứ nhất đó là vai trái. Ở cái phần này thì giá tăng, sau đó giảm nhẹ. Tiếp theo đó là đầu. Phần này thì giá tăng tạo một cái đỉnh cao hơn so với vai trái, sau đó nó giảm mạnh hơn. Và tiếp theo nữa đó là vai phải. Phần này thì giá nó cũng tăng lên, tạo một cái đỉnh. Tuy nhiên cái đỉnh này nó thấp hơn cái đỉnh tạo thành đầu trước đó. Sau khi giá tạo ra cái vai phải rồi thì nó sẽ giảm xuống. Và một cái thành phần nữa của mô hình vai đầu vai đó là đường cổ. Đường cổ hay còn gọi là neckline thì nó là cái đường nối hai cái phần đáy này lại với nhau. Đây ạ, nó sẽ tạo thành một cái đường như thế này. Và khi giá nó vượt quá cái đường cổ này thì nó đã xác nhận rằng đây là một cái mô hình vai đầu vai. Và khi này thì chúng ta hoàn toàn có thể tìm kiếm một cái tín hiệu vào lệnh ở vị trí đây ạ. Đó thì một cái cấu trúc chuẩn của mô hình nó là như vậy, bao gồm 3 phần. Cái đường neckline này thì nó có thể là một cái đường nằm ngang hoặc là một cái đường dốc lên, một cái đường dốc xuống. Và rất là lưu ý nhé, chỉ khi giá nó vượt quá cái đường neckline này thì nó mới xác nhận rằng đây là một cái mô hình vai đầu vai. Đó. Rất nhiều bạn khi các bạn giao dịch với cái mô hình này, các bạn không đợi giá nó phá và tạo thành mô hình vai đầu vai hoàn chỉnh, các bạn đã giao dịch rồi. Thành ra là các bạn có những cái lệnh với cái xác suất thua cao hơn. Như vậy, một mô hình vai đầu vai chuẩn sẽ có đầu là vị trí cao nhất, hai vai gần như là bằng nhau, cũng có thể là chênh lệch nhau nhưng mà cái lượng chênh lệch nhau đó nó không nhiều. Nếu như các bạn để ý đến cái khối lượng giao dịch thì các bạn sẽ thấy cái volume hay là khối lượng giao dịch khi mà hình thành cái phần vai phải này nó sẽ giảm dần. Và cái cây nến breakout cái đường neckline thường sẽ là một cái cây nến mạnh. Và khi nó là một cây nến mạnh như thế thì nó sẽ có cái xác suất đúng là cao nhất. Ngoài cái mô hình vai đầu vai thuận như chúng ta vừa mới biết ở trên thì nó còn có cái mô hình vai đầu vai ngược. Mô hình vai đầu vai ngược thì cái cách thức hình thành nó cũng tương tự như là mô hình vai đầu vai thuận, nhưng nó là một cái mô hình xuất hiện ở cuối xu hướng giảm. Và kết thúc mô hình vai đầu vai ngược này chúng ta sẽ có một cái giai đoạn thị trường nó đi lên, tạo thành uptrend như thế này. Vấn đề ở đây đó là khi mà chúng ta phân tích một cái cấu trúc mô hình vai đầu vai như thế này, chúng ta cần phải hiểu bản chất của cái thị trường ở đây nó là gì. Khi mà hiểu bản chất về tâm lý của quá trình hình thành mô hình thì chúng ta sẽ có được một cái tư duy giao dịch tốt hơn. Đầu tiên nói về cái tư duy để hình thành cái vai trái này. Thì mô hình vai đầu vai nó là cái mô hình xuất hiện ở cuối một cái xu hướng tăng. Và rõ ràng ở cái phần vai trái này thì cái thị trường nó vẫn đang trong giai đoạn tăng. Cho nên cái việc hình thành cái vai trái này là cái điều rất là dễ hiểu. Và tiếp theo đó thì thị trường nó có một cái nhịp giảm, cho thấy là phe bán đã bắt đầu tham gia vào cái vị trí này. Tuy nhiên khi phe bán mới tham gia vào như thế này thì do là lực lượng mua nó vẫn còn, cho nên khi giá nó giảm đi một chút thì cái lực lượng mua nó tiếp tục nhảy vào và đẩy giá đi lên. Và rõ ràng nếu như chúng ta là một cái phe bán thì chúng ta cũng không muốn quá nhiều người tham gia vào để ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của chúng ta, đúng không ạ? Cho nên là gì ạ? Những cái tay to thì họ đã cố tình nới lỏng ra để cho giá nó đi lên một đoạn nữa. Và khi giá nó đi lên cao hơn cái vị trí vai trái như thế này, tức là hình thành cái đầu đấy ạ, thì lúc này phe bán mới tham gia vào ồ ạt và đẩy giá xuống mạnh hơn. Các bạn hình dung nó giống như là một cái nhịp nhứ đấy, và nó đẩy giá xuống như thế này thì nó cũng đã rũ đi một phần của cái lực lượng bán rồi. Và ở đây khi mà đẩy giá xuống được một đoạn như thế này rồi, nó lại tiếp tục nhứ thêm một lần nữa, cố tình để cho giá đi lên và tiếp tục đẩy giá đi xuống. Và cái nhịp sau này khi mà để giá đi lên như thế thì cái lực lượng mua nó cũng bắt đầu giảm rồi. Bởi vì sao ạ? Mấy lần bị đẩy xuống như thế này cho nên là lực lượng mua cũng đã có cái sự cảnh giác.
Và khi này ấy, ở vị trí đây sẽ có một cái lực lượng mua tham gia vào, nhưng mà cái số lượng lực lượng mua tham gia vào nó ít hơn so với bên này. Thành ra là cái đỉnh ở cái phần vai phải này nó sẽ có cái xu hướng thấp hơn so với đầu. Đó. Và đến vị trí này thì nó đã mất hoàn toàn sức lực rồi. Thị trường đã bị đẩy xuống một cách ảo ạt. Và khi đó nó sẽ phá qua cái đường neckline và tiếp tục giảm xuống sâu nữa. Để giúp cho các bạn có thể giao dịch tốt được với cái mô hình vai đầu vai này thì ở đây tôi nêu ra một số những cái bước hay là các cái giai đoạn để chúng ta phân tích và giao dịch với cái mô hình này. Ở bước thứ nhất đó là chúng ta sẽ nhận diện mô hình. Rất là lưu ý nhé, cái mô hình vai đầu vai này thực sự nó được hình thành khi mà giá nó đi xuống và phá qua cái đường neckline. Khi mà giá nó chưa phá qua cái đường neckline này thì chưa xác nhận hình thành mô hình, cho nên các bạn chưa tiến hành giao dịch luôn. Sau khi giá nó đã phá qua cái đường cổ neckline rồi thì chúng ta sẽ cân nhắc để thực hiện vào lệnh. Và vào lệnh ở đây thì chúng ta sẽ có thể vào lệnh theo các cách khác nhau. Cách thứ nhất đó là chúng ta sẽ vào lệnh luôn khi mà giá nó vừa phá qua cái đường neckline. Tất nhiên là chúng ta cần phải để cái cây nến phá đây này nó hình thành xong bắt đầu chúng ta mới vào lệnh nhé. Rất là nhiều bạn ấy, khi mà các bạn giao dịch thấy rằng giá nó đi xuống phía dưới cái đường neckline, các bạn tiến hành vào lệnh luôn. Tuy nhiên khi mà các bạn vào lệnh như thế thì ngay sau đó giá nó rút chân và tạo ra một cái nhịp đi lên. Lúc này thì cái lệnh của chúng ta nó sẽ rất là bất lợi. Các bạn hãy đợi cái cây nến này, cái cây nến phá neckline ấy, nó hình thành xong bắt đầu mới giao dịch nhé. Cách giao dịch thứ hai đó là các bạn sẽ không giao dịch luôn khi mà giá nó vừa phá qua cái đường neckline. Các bạn chờ đợi một cái nhịp hồi. Ví dụ ở đây nó có một cái nhịp hồi lên như thế này, bắt đầu chúng ta mới vào lệnh tại vị trí này. Và khi vào lệnh như thế thì chúng ta cần phải đặc biệt quan tâm đến cái vị trí mà chúng ta sẽ đặt stop loss. Thông thường ấy thì cái vị trí đặt stop loss phù hợp với cái mô hình vai đầu vai này nó sẽ là cái vị trí cao hơn một chút so với cái đường vai phải. Và vị trí take profit thì nó sẽ là như thế nào ạ? Một cái vị trí take profit chuẩn ấy thì thông thường nó sẽ bằng chiều cao của cái mô hình này. Và chiều cao của phần mô hình thì nó sẽ được xác định bằng cách là gì ạ? Các bạn vẽ một cái đường thẳng đứng này, từ cái đường neckline đến cái vị trí cao nhất của đỉnh thì chúng ta sẽ có chiều rộng của mô hình. Và các bạn lấy cái đường đó, các bạn kéo xuống phía dưới. Đây ạ. Các bạn lấy đúng cái đường này, kéo xuống phía dưới đây thì chúng ta sẽ có một cái vị trí giá mục tiêu để chúng ta chờ đợi take profit. Thế thì đến đây rồi chúng ta hoàn toàn có thể take profit 100% hoặc là chúng ta dịch stop loss thông qua trailing stop. Chẳng hạn giá nó xuống đến đây, các bạn sẽ dịch stop loss xuống dưới cái vị trí mà các bạn đã thực hiện một cái lệnh bán. Nếu như giá nó có quay lại thì cùng lắm là chúng ta hòa cái lệnh này. Còn nếu như mà giá nó tiếp tục đi xuống nữa thì chúng ta sẽ có được cái lợi nhuận cao hơn. Đó thì có nhiều cách để chúng ta có thể take profit. Để có thể giao dịch với mô hình vai đầu vai hiệu quả thì ngoài việc nắm bắt được bản chất của mô hình cũng như là các cái bước để giao dịch thì chúng ta cũng cần phải biết một số những cái sai lầm mà các trader hay mắc phải để có thể tránh được nó. Sai lầm thứ nhất mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là vẽ sai vai phải. Nhiều trader cho rằng giá giảm một chút thì kết luận đó là vai phải. Tuy nhiên khi mà giá nó giảm như thế thì cũng cần lưu ý là nó hoàn toàn có thể tăng tiếp. Và thông thường ấy thì một cái nhịp đi của nó sẽ là một cái nhịp zigzag. Nó sẽ là một nhịp lên này, một nhịp xuống này, sau đó lại là lên tiếp này. Sau cái cấu trúc này thì bắt đầu cái khả năng cao nó mới giảm và đi xuống. Sai lầm thứ hai đó là vào lệnh ngay trước khi giá phá neckline. Thì như phần trên tôi cũng đã giới thiệu rồi đấy ạ. Khi mà giá nó phá neckline, tuy nhiên cái cây nến để phá cái mô hình neckline đó nó chưa hình thành xong. Ví dụ các bạn đang giao dịch ở khung H4 nhé. Đây là một cái cây nến H4 nó phá cái đường neckline. Nhưng mà nhiều bạn ấy thì các bạn chưa đợi cây nến này hình thành xong, các bạn thấy là giá nó qua cái đường neckline rồi các bạn giao dịch luôn. Đó thì có thể trong cái cây nến H4 này nó có nhiều cây nến H1 đúng không ạ? Có 4 cây nến H1. Cây nến H1 thứ nhất nó phá, nhưng cây nến H1 thứ hai có thể là nó sẽ quay lại. Và ở trong tình huống này, đây là một cái mô hình vai đầu vai ngược nhé. Thì giá nó còn có thể đi xuống nữa, bắt đầu nó mới đi lên. Đó, thế thì rõ ràng khi mà chúng ta giao dịch như thế thì cái lệnh nó sẽ rất là bất lợi. Và đây nó cũng là cái sai lầm phổ biến nhất mà các trader hay mắc phải. Sai lầm thứ ba đó là giao dịch trong mô hình thị trường sideways. Trong một cái thị trường sideways thì nó có thể hình thành nhiều những cái mô hình khác nhau. Nhưng mà các cái mô hình đó thì nó không thực sự hiệu quả trong cái giai đoạn thị trường sideways như thế này. Cho nên là các bạn rất là cẩn thận. Sai lầm thứ 4 đó là không kiểm tra đa khung thời gian. Có thể là trong những cái khung thời gian nhỏ, ví dụ như là M30, H1, các bạn nhận thấy nó có hình thành mô hình vai đầu vai. Nhưng ở trong cái khung thời gian lớn thì nó vẫn là một cái trend ngược so với cái xu hướng mà chúng ta đang giao dịch. Ví dụ ở đây các bạn thấy một cái mô hình vai đầu vai ngược này. Giá nó phá cái neckline này nó đi lên này.
Nhưng mà xu hướng lớn của thị trường nó vẫn là một cái xu hướng giảm. Thì khi mà các bạn giao dịch tại những cái vị trí như thế này, các bạn rất là cẩn thận nhé. Các bạn cố gắng giao dịch ngược xu hướng lớn như thế thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Giá có thể giảm bất kỳ lúc nào. Có thể là lên đây một chút thôi, nó đã giật đi xuống rồi. Vâng, qua những cái thông tin ở bên trên ấy thì các bạn đã nắm trọn về mô hình vai đầu vai và cách giao dịch chuẩn sách giáo khoa. Nói tóm lại ở đây thì các bạn chỉ cần nhớ 3 điều. Thứ nhất đó là nhận diện đúng cấu trúc. Thứ hai đó là trở phá neckline và thứ ba đó là vào lệnh đúng điểm. Và thông thường ấy thì chúng ta đợi vào lệnh theo cách thứ hai, tức là đợi giá nó retest lại cái đường neckline sẽ luôn là an toàn nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn muốn team mình làm thêm những cái video về các cái mô hình khác thì hãy để lại comment ở bên dưới video để team biết nhé. Cảm ơn các bạn. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên like, đăng ký kênh cũng như là bật chuông thông báo để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.